Xin chào tất cả các bạn. Video hôm nay của chúng ta sẽ bắt đầu với một cuốn sách mở ra câu chuyện từ hàng triệu năm trước. Những xác khủng long cổ đại, rừng cây nguyên sinh và khúc gỗ khổng lồ, tất cả dần bị chôn vùi, nén chặt qua thời gian, để rồi ngày nay hình thành nên khí, dầu và than đá, nguồn năng lượng hóa thạch giúp con người thắp sáng cả thành phố, chạy xe máy và thậm chí bay vào vũ trụ. Hôm nay, các bạn hãy cùng mình, Miss Bamboo, người kể chuyện xanh với công việc trong lĩnh vực carbon và năng lượng, tìm hiểu về lợi ích và mặt trái của nguồn năng lượng từng được ví như vàng đen này, và cùng mình khám phá vì sao thế giới đang chuyển dần sang năng lượng sạch hơn, bền vững hơn. Từ thế kỷ thứ 18, con người đã phát hiện ra rằng than đá, dầu mỏ, khí tự nhiên có khả năng cháy rất tốt. Và thế là cuộc cách mạng công nghiệp bắt đầu bùng nổ, dẫn đến nhiều thay đổi sâu rộng về kinh tế, xã hội và kỹ thuật. Động cơ hơi nước, sử dụng nhiên liệu than và máy móc, gia tăng năng suất lao động đột biến, các khu công nghiệp phát triển mạnh mẽ, dẫn đến việc người dân di cư về thành thị nhiều hơn, tạo nên quá trình đô thị hóa. Với ưu điểm rẻ, dễ khai thác, lại tạo ra nguồn năng lượng mạnh mẽ, năng lượng hóa thạch đã cung cấp cho con người vô vàn tiện nghi. Quan trọng nhất phải kể đến là điện. Trong các nhà máy nhiệt điện, than đá, dầu mỏ hoặc khí tự nhiên được đốt trong lò để tạo ra nguồn nhiệt lớn. Nhiệt này làm sôi nước trong các ống dẫn, tạo ra hơi nước quay tua bin. Tua bin nối với máy phát điện, biến chuyển động quay thành điện năng. Sau đó, điện được đưa qua trạm biến áp và truyền qua dây điện đến với chúng ta. Bất kể là học sinh, nhân viên văn phòng hay các cô bác nghỉ hưu, nếu trải qua một ngày mất điện, chúng ta đều chỉ mong wow tiếng, có điện rồi, để đèn sáng, quạt quay, wifi lại chạy vù vù. Miss Bamboo đã có một video giải thích chi tiết và rất dễ hiểu về hệ thống điện này. Các bạn có thể đón xem ở đường link góc phải video hoặc cuối video này nhé. Cho đến hôm nay, hơn 70% điện năng toàn cầu vẫn đến từ than, dầu và khí. Nhưng đi kèm với lợi ích là cái giá không hề nhỏ. Việc khai thác và sử dụng quá mức năng lượng hóa thạch đã khiến khí CO2 tăng mạnh, gây ra hiệu ứng nhà kính và làm trái đất nóng lên. Tác hại của chúng thì là làm con người sốc nhiệt, khó thở, chất lượng sống suy giảm, hệ sinh thái thì chịu hạn hán, mưa lũ thất thường. Nếu các bạn quan tâm chi tiết về vấn đề này, có thể tìm hiểu thêm qua đường link video bên phải màn hình hoặc cuối video này nhé. Vậy hiện nay, Việt Nam và thế giới đang sử dụng năng lượng hóa thạch ra sao? Tại Việt Nam, điện từ than và khí vẫn chiếm phần lớn. Trên bản đồ, các bạn có thể thấy các nhà máy điện than trải dài từ Bắc vào Nam. Điều này cũng dễ hiểu thôi, vì điện từ năng lượng tái tạo như sóng biển, mặt trời, gió cần thời gian, công nghệ và phụ thuộc nhiều vào thời tiết. Trong khi đó, nhập khẩu điện từ nước ngoài lại rất tốn kém. Ai cũng sợ hóa đơn điện tăng cao, đúng không nào? Vậy nên, với một quốc gia đang phát triển như Việt Nam, việc duy trì điện than tạm thời là điều rất cần thiết. Kể cả các quốc gia lớn như Trung Quốc hay Mỹ cũng chưa thể bỏ hẳn điện từ năng lượng hóa thạch. Tuy nhiên, họ đầu tư rất mạnh vào năng lượng gió, mặt trời vì hiểu rõ các rủi ro mà năng lượng hóa thạch mang lại. Nước Đức thậm chí đạt mục tiêu 100% năng lượng tái tạo và sẵn sàng nhập điện từ các nước láng giềng trong thời gian hoàn thiện hệ thống. Hiện nay, cả thế giới đang dần chuyển dịch từ năng lượng hóa thạch già cỗi sang năng lượng tái tạo trẻ trung, sạch sẽ như thủy điện, mặt trời, sóng biển. Dẫu biết năng lượng hóa thạch đã từng là nền móng cho sự tiến bộ, nhưng cũng sẽ đến lúc chúng ta dần để những chú khủng long được ngủ yên. Mỗi nước sẽ có chiến lược và xuất phát điểm riêng trên con đường này, nhưng tất cả đều hướng đến một mục tiêu chung: giảm dần than, dầu, khí, tăng dần điện sạch để bảo vệ khí hậu và sức khỏe cộng đồng. Ở những video tiếp theo, Miss Bamboo sẽ kể cho các bạn nghe về từng loại năng lượng xanh, năng lượng tái tạo, từ cách chúng hoạt động đến những nỗ lực quốc tế trong việc bảo vệ ngôi nhà xanh của chúng ta.
Vậy là video hôm nay đến đây đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video hay và bổ ích, đừng quên like, share và đăng ký kênh để đón chờ thêm nhiều video nữa nhé. Hãy comment bên dưới để chia sẻ về một loại năng lượng nào khác mà bạn biết. Hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ tối thứ Bảy hàng tuần cùng Miss Bamboo, kiến thức xanh.